thể là trong khi có 10 người đứng ngắm một cái cảnh mặt trời huy hoàng đang lặn, thì có một vài người có khả năng an trú trong hiện tại và tiếp xúc sâu sắc với cái vẻ đẹp hùng tráng của cảnh mặt trời lặn. Nhưng mà có những người cùng đứng đó nhưng mà tâm không ở đó, cái tâm nghĩ tới quá khứ hoặc là cái tâm lo lắng cho tương lai. Thì đối với những người mà không có khả năng sống trong hiện tại, những người đang thao thức lo lắng sợ hãi về tương lai hay âu sầu về quá khứ, tuy là những người đó cùng đứng với 10 người kia, nhưng mà cái cảnh mặt trời đang lặn huy hoàng đó không phải là để cho họ. Thì chúng ta cũng vậy. Những cái màu nhiệm của sự sống, những cái màu nhiệm của sự sống như là trời xanh, mây trắng, chim hót, thông reo, hoa nở, tất cả những cái đó nó đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Bởi vì chúng ta đang bươn chải đi về tương lai, thành chúng ta không có tiếp xúc được với tất cả những cái màu nhiệm đó. Và vì vậy cho nên cuối cùng rồi cái đời ta nó sẽ thành một giấc chiêm bao mà thôi. Chắc quý vị có nhớ trong truyện Kiều á, 2 cái câu mà cụ Nguyễn Du nói về cái sự thật này. Ngày hôm đó là ngày gia đình của Kiều đi ăn sinh nhật của bên ngoài, và Kiều lấy cớ nhức đầu để ở nhà, nhưng mà thực ra là để đi thăm người yêu ở bên láng giềng. Thì lần đầu tiên Kiều đi qua thì sống với Kim Trọng gần suốt một ngày. Và khi mà mặt trời bắt đầu lặn xuống thì Kiều nghĩ rằng là mình ngồi bên này cả ngày bất tiện, cho nên mới từ giã Kim Trọng để đi về bên nhà coi thử là gia đình đi ăn sinh nhật về chưa. Thì gia đình chưa về. Kiều mới tiếc, mới buông bức màn ở trước cửa xuống và đi sang nhà Kim Trọng lần thứ 2. Thì lúc đó trăng đã bắt đầu lên. Và Kim Trọng lúc đó đang mệt, tại vì sống một ngày với Kiều với bao nhiêu là cảm xúc. Và Kim Trọng đang ngồi ngủ trên cái bàn học của mình. Và tiếng chân, tiếng bước đi của Thúy Kiều nó thức Kim Trọng dậy. Và Kim Trọng trong cái trạng thái nửa tỉnh nửa mê, không có biết rằng đây là Thúy Kiều thật hay là Thúy Kiều trong cái giấc mơ của mình. Bâng khuâng định giáp non thành, còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng. Kim Trọng hỏi: này em, có phải em là em thật đó không? Hay là em chỉ là một giấc mơ ở trong, em chỉ là một hình ảnh trong giấc mơ của anh? Kim Trọng hỏi như vậy. Bâng khuâng định giáp non thần, tức là đang còn nửa mê nửa tỉnh. Còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng, thấy cái hình ảnh trắng muốt của Kiều đi qua thì không biết rằng đây là sự thật, là người yêu của mình qua thăm mình lần thứ 2, hay là chỉ là một hình ảnh trong giấc mộng của mình mà thôi. Thì Kiều mới trả lời rằng là nàng rằng khoảng vắng đêm trường, vì hoa nên đã phải đánh đường tìm hoa. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. 2 câu này rất là nhập thần. Và 2 câu này nó có cách rất có cái cách thiền. Nó có nghĩa là bây giờ đây chúng ta có cơ hội để nhìn rõ mặt nhau, nhận rõ được mặt nhau. Nếu cơ hội đó mà đánh mất á, bây giờ đây trong giây phút hiện tại
chúng ta có cái cơ hội nhìn rõ mặt nhau. Nhưng mà nếu cơ hội đó mất thì tất cả sau này đều chỉ là một giấc chiêm bao mà thôi. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. Thì chúng ta hãy nghĩ đi, nghĩ lại đi, là chúng ta đang sống với ai? Chúng ta đang sống với cha, với mẹ, với người yêu, với chồng, với vợ, với con. Chúng ta bận rộn quá, chúng ta không có thì giờ nhìn nhau buổi sáng, không có thì giờ để nói với nhau một câu nói bữa trưa, và tối về mệt nhoài, chúng ta cũng không có nhận diện được người thương của chúng ta. Mà nếu chúng ta tiếp tục sống như vậy thì cái gì sẽ xảy ra? Cái gì sẽ xảy ra tức là cuộc đời chúng ta rốt cuộc chỉ là một giấc chiêm bao mà thôi. Có một chú bé 11 tuổi, ba nó rất là giàu. Và mẹ nó nói: ông này, mai là sinh nhật của con đó nha, nhớ mua cho nó cái gì. Thì nhà dân thương này mới xoay lại hỏi đứa con trai: này con, ngày mai là sinh nhật của con hả? Dạ phải. Con muốn mua gì thì bố mua cho. Ông ta nói như vậy. Cậu bé dư biết là muốn cái gì thì ông ta đều có thể mua cho được hết, tại vì ông ta rất là giàu. Nhưng mà cậu bé không có muốn gì hết, tại vì cậu bé có quá nhiều rồi. Nhưng mà những cái món quà của cha mua nó xếp đầy cả một cái phòng chơi, nhưng mà nó không có sử dụng. Nó là một đứa bé không có hạnh phúc, tại vì cha nó không có bao giờ có mặt cho nó, không bao giờ chơi với nó, không bao giờ có mặt cho nó. Nó có một người cha, nhưng mà thật sự nó giống như là không bao giờ có một người cha. Tại vì người cha quá bận rộn. Người cha không có thời giờ để tự sống cho mình. Người cha không có thời giờ để chăm sóc người vợ và người con. Đó là tình trạng của rất nhiều người trong chúng ta, dù chúng ta không phải là những nhà doanh thương quá giàu như là ông kia. Theo cái tuệ giác của Đạo Phật thì cái tặng phẩm mà quý giá nhất mà mình có thể tặng cho người yêu của mình, cho người mình thương yêu của mình, người thương yêu nhất trên đời mình, là sự có mặt của mình. Không phải là đem tiền về là quý nhất đâu. Có những người đem tiền về nhưng mà những người ở nhà không thấy hạnh phúc, tại vì cái người đem tiền về đó không có thực sự có mặt. Vợ mà không có chồng, con mà không có cha thì làm sao có hạnh phúc được. Tại vì cái doanh nghiệp nó đã hút hồn người kia đi rồi. Cho nên nếu mà cái ông bố kia đó mà biết thực tập á, thì ông sẽ làm theo những cái Phật tử của đạo tràng Mai Thô. Chỉ cần thở vào, tôi biết là tôi thở vào tôi biết rằng có sự sống trong tôi và xung quanh tôi. Thở ra tôi biết là con tôi có đó, vợ tôi có đó. Và chỉ một hơi thở thôi là ông có thể đem cái tâm của ông trở về với cái thân, và ông có mặt thực sự, có mặt thực sự trong sự sống. Đó là sự thực tập của thiền. Trong đời sống hàng ngày của mình á, cái tâm của mình nó không ở chung với cái thân. Cái thân tuy là ở đó nhưng cái tâm ở một chỗ khác. Và thiền trước hết là đem cái tâm trở về với thân. Và khi mà cái tâm trở về với thân rồi thì mình thực sự có mặt trong giây phút hiện tại. Mà mình có mặt trong giây phút hiện tại thì mình có thể tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Những cái mầu nhiệm đó là trời xanh, mây trắng, chim hót, thông ra, hoa nở, đứa con thân yêu của mình, người vợ đảm đang của mình, và ông chồng dễ thương của mình. Và vì vậy cho nên cái hẹn của chúng ta đối với sự sống là nằm ở giây phút hiện tại. Mà khi mà cái tâm nó được phóng đi tương lai thì mình không có mặt trong hiện tại. Vì vậy cho nên hơi thở, mà hơi thở có ý thức, mà trong Đạo Phật thực tập hơi thở có ý thức
là cái chìa khóa của sự thành công. Mình chỉ cần thở vào một cách có ý thức thì tự nhiên cái thân và cái tâm nó trở về với nhau mà rất là mau. Một hơi thở vào, một hơi thở ra đủ để đem cái tâm trở về với cái thân. Và lúc đó thân tâm nhất như rồi đó, thì mình thiết lập mình ở trong giây phút hiện tại. Mà mình có mặt trong giây phút hiện tại rồi thì mình có thể tiếp xúc được với tất cả những mầu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Khi mình thực tập thiền hành, tức là thiền đi cũng vậy. Mỗi bước chân là phải có ý thức. Mình giẫm bước chân ở trên đất và mình có ý thức về bước chân đó. Và do đó cho nên mình tiếp xúc được với trái đất, với tất cả những cái mầu nhiệm của sự sống mà trái đất đang mang theo. Và vì vậy cho nên mỗi bước chân như vậy nó đưa mình tới, đưa mình về với giây phút hiện tại. Và những cái phương pháp thực tập đó nó đơn giản thôi, nhưng mà nó có thể đưa lại những cái lợi ích và những cái hạnh phúc rất là to lớn. Và người nào làm cũng được. Hơi thở có ý thức, bước chân có ý thức. Chỉ cần 1 phút, hoặc là nếu mình quen rồi đó thì nửa phút thôi. Còn nếu như người mới thực tập thì có thể là 2 phút hay 3 phút. Để mà mình có thể đưa cái tâm trở lại với cái thân, để mình thực sự có mặt. Và chính cái sự có mặt đó là cái tặng phẩm quý nhất mà mình có thể trao tặng cho người thương của mình. Và nếu cái ông nhà giàu đó, ông có đi làng mai, ông có thực tập một khóa tu thì ông biết cái phương pháp rồi. Ông chỉ cần bước vài bước hay là thở vài hơi là ông đem cái tâm trở về với cái thân và ông thật sự có mặt. Rồi ông sẽ nhìn đứa con trai của ông một cách rất là chăm chú và miệng ông mỉm cười. Và ông nói rằng: con trai của bố ơi, bố đang có mặt thật sự cho con đây này. Chỉ có như vậy thôi. Và cái điều mình phải ghi nhớ là cái tặng phẩm quý nhất mà mình có thể trao cho người thương của mình đó là sự có mặt của mình, sự có mặt đích thực của mình trong giây phút hiện tại. Làm thế nào để thương yêu? Muốn thương yêu thì mình phải có mặt. Nếu không có mặt thì làm sao gọi là thương yêu được? Dù bà có ngồi bên cạnh ông trong khi ông lái xe, và nếu cái tâm của ông nó phóng đi chỗ khác thì bà bị loại ra khỏi cái vòng chú ý của ông, thì bà không có cảm tưởng là bà được thương yêu. Và vì vậy cho nên thương yêu nghĩa là phải có mặt cho người thương. Người thương đó có thể là con của mình, có thể là chồng của mình, có thể là vợ của mình. Và cái điều này cũng dễ làm thôi. Khi mà mình đã thực sự có mặt trong giây phút hiện tại rồi thì mình có thể làm được nhiều chuyện rất là hay mà tạo ra hạnh phúc rất là lớn. Thứ nhất là mình đem sự có mặt đó mà tặng cho người mình thương yêu. Em có biết rằng hôm nay anh thực sự có mặt cho em không? Mà ông có làm được như vậy không? Ông chỉ cần thở vài hơi, ông chỉ cần bước đi vài bước trong chánh niệm là ông có thể có mặt thật sự trong giây phút hiện tại. Và ông có thể chăm sóc bà, ông có thể hiến tặng cho bà cái niềm vui bằng cái sự có mặt đích thực của ông. Tại vì ông thường là ông vắng mặt. Tuy rằng cái xác thân của ông có thể ở đó, nhưng mà cái tâm hồn của ông nó ở chỗ khác. Và cái pháp lạ thứ hai mà mình có thể thực hiện được là mình công nhận sự có mặt của người mình thương. Trước hết là mình hiến tặng sự có mặt của mình. Và thứ hai là mình công nhận sự có mặt của người thương. Bố ơi, con biết là bố đang còn sống đối với con, vì vậy cho nên con rất là hạnh phúc. Đó là đứa con nó công nhận sự có mặt quý giá của bố nó. Và không có người cha nào mà không có hạnh phúc khi nghe đứa con nó nói như vậy. Ba ơi, con biết là ba đang còn sống đối với con, và con qua hạnh phúc đi. Hoặc là mình nói với chồng: anh ơi, em biết là anh đang còn đó, đang sống với em, không có bị tai nạn, em rất là hạnh phúc. Cái đó không phải là cái
mà chúng ta phải khó khăn mới làm được. Cái đó là cái mà tất cả chúng ta đều có thể làm được và làm rất dễ. Nó chỉ cần sự tập luyện thôi. Ví dụ tối nay các ông về, các ông thực tập thử, các ông thử thở một vài hơi thở vào, hơi thở ra cho thật có ý thức, để mình thật sự có mặt. Mình buông bỏ quá khứ, mình buông bỏ tương lai, mình đừng có chạy theo những cái dự án, những cái lo âu của mình, để mình thật sự có mặt. Rồi mình nhìn vào cái mặt của người thương của mình mỉm cười, mình nói: em có biết cái gì không? Anh biết rằng em đang có mặt bên anh, đang sống và đang có mặt bên anh. Và điều này làm cho anh rất là hạnh phúc. Đó là công nhận sự có mặt của người thương. Khi mà cái sự có mặt mình không có được công nhận thì mình không có cảm giác là mình được thương. Sự thật là như vậy. Ví dụ như người đệ tử nói với thầy: bạch thầy, con biết là thầy còn sống đó với con, và con rất là cảm tạ mười phương chư Phật là thầy đã còn sống đó với con. Thì người đệ tử như vậy là công nhận sự có mặt quý giá của thầy. Thì đứa con nó công nhận sự có mặt quý giá của cha, người chồng công nhận sự có mặt quý giá của vợ. Chính mình cũng phải công nhận sự có mặt của những đứa con mình. Tại vì những đứa con mình hôm nay mình lơ là, nhưng mà mai mốt nó sẽ đi lập gia đình riêng, và có thể nó bị tai nạn. Và vì vậy cho nên trong giây phút hiện tại mình phải trân quý những cái gì mà mình đang có, và trong đó có những người thương của mình. Còn nếu không, nếu mình không có cái khả năng nhận diện được nhau và hiến tặng cho nhau sự có mặt của mình, thì chắc chắn là sau này tất cả đều trở thành một giấc mơ. Mà chúng ta không muốn như vậy. Chúng ta không muốn rằng cuộc đời của chúng ta sẽ trở thành một giấc chiêm bao. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. Tôi nhớ có một lần tôi đi thiền hành ở bên Pháp, ở trung tâm tu học của chúng tôi bên Pháp, thì tôi ngẩng đầu lên thì tôi thấy trăng và sao rất là màu nhiệm. Và tôi thực tập với trăng sao. Tôi nói: trăng ơi, sao ơi, tôi biết trăng sao đang có mặt đó cho tôi, và tôi rất là hạnh phúc. Thì cái câu mà Kim Trần nói đó, Kiều nói đó: bây giờ rõ mặt đôi ta là ai? Đôi ta có thể mình với con mình với chồng mình với cha mình. Đôi ta cũng có thể mình với mặt trăng. Đôi ta có thể mình với là mặt trời, cánh mặt trời huy hoàng đang lặn, trời xanh mây trắng, chim hót thông reo hoa nở. Tất cả những cái đó nó có mặt trong giây phút hiện tại. Mà nếu mình có mặt trong giây phút hiện tại thì mình có thể tiếp xúc với những cái đó. Mình và mặt trời là đôi ta, mình với mặt trăng là đôi ta, mình với bông hoa là đôi ta. Tại vì mình có mặt thật sự, cho nên sự sống mới có mặt. Và vì vậy cho nên cái bí quyết của sự sống là làm thế nào để trở về giây phút hiện tại, để tiếp xúc một cách sâu sắc với những cái mầu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Ở trong đạo Phật, chúng ta học rằng chúng ta có thể sống hạnh phúc được ngay trong giây phút hiện tại. Có một lần Đức Thế Tôn tiếp 500 vị thương gia, mà ông Cấp Cô Độc là người dẫn đầu. Thì cố nhiên là Phật biết là mấy ông thương gia này là có cái khuynh hướng nghĩ tới sự thành công của mình trong tương lai. Cho nên trong cái bài thuyết pháp mà Phật nói cho mấy ông thương gia đó, Ngài nói rằng: này quý vị có biết không, quý vị có thể có khả năng sống hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại.
Nếu quý vị thực tập tam quy cho hay, thực tập 5 giới cho hay, nếu quý vị thực tập 4 phép tùy niệm cho hay, thì quý vị có điều kiện để sống hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Và Đức Thế Tôn đã dùng cái cụm danh từ Drista Dharma Sukha Vihari mà mình dịch ra chữ Hán là hiện pháp lạc trú. Hiện pháp lạc trú hoặc là hiện pháp lạc cư, nó có nghĩa là sống hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Hiện pháp tức là những gì đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Lạc cư hoặc là lạc trú là sống hạnh phúc. Có một điều mà chúng ta ít nghe là giáo lý của Đức Thế Tôn khuyến cáo chúng ta đừng có bị quá khứ nó ám ảnh, đừng có bị tương lai nó làm cho hoảng sợ. Chúng ta hãy trở về thiết lập thân tâm trong giây phút hiện tại để có thể nhận diện ra được những cái mầu nhiệm của sự sống và để nhận diện ra được những cái điều kiện hạnh phúc mà chúng ta đang có trong giây phút hiện tại. Tại vì phần lớn của chúng ta có tin rằng có hạnh phúc trong giây phút hiện tại là điều khó. Chúng ta cần một vài cái điều kiện khác nữa mới có thể thực sự có hạnh phúc được. Và chúng ta đang lắng xăng, chúng ta đang nỗ lực để mà thực hiện những cái điều kiện mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta đang còn thiếu. Và vì vậy cho nên chúng ta dẫm lên hiện tại mà đi, chúng ta chạy về tương lai. Cái phương pháp là có một cái bài tập mà quý vị có thể thí nghiệm là lấy một cái tờ giấy và một cái bút và viết xuống những cái điều kiện hạnh phúc mà quý vị đang có trong giây phút hiện tại. Quý vị có thể đem cái tờ giấy đó, cây bút đó ra ngồi ở dưới gốc cây hay là trên bãi cỏ, rồi quý vị ngồi và thử viết xuống những cái điều kiện hạnh phúc mà quý vị đang có. Thì quý vị sẽ thấy rằng những điều kiện đó nó nhiều lắm cho đến nỗi quý vị không có thể kể ra được hết. Và quý vị sẽ khám phá ra một sự thật rất là lạ kỳ mà nó có thiệt, là những điều kiện hạnh phúc của quý vị nó dư dả để cho quý vị có thể có hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Và 2 trang giấy không có đủ để quý vị chép xuống những điều kiện đó đâu. Ví dụ như cái bài thực tập này, tôi thở vào tôi biết rằng tôi ý thức được 2 con mắt của tôi. Tôi thở ra và tôi mỉm cười với 2 con mắt của tôi. Thì khi mình thực tập như vậy, mình nhận diện một trong những cái điều kiện hạnh phúc của mình, có 2 con mắt còn sáng. Đó là một điều kiện rất là quan trọng của hạnh phúc. Tưởng tượng mình mù, mở mắt ra không thấy gì hết thì sao? Nó có một thiên đường của màu sắc, của hình ảnh. Mình nhờ mình có 2 con mắt, mình có thể tiếp xúc được với cái thiên đường đó bất cứ trong giây phút nào. Đó không phải là một cái điều kiện hạnh phúc. Quý vị phải gọi người đó tới, rồi đưa 2 tay rờ mặt người đó để nhớ ra cái mặt của người đó có những cái đường nét nào. Cho nên có 2 con mắt là một cái điều kiện, là có một điều kiện hạnh phúc rất là lớn. Có 2 lỗ tai nghe rõ là có một điều kiện hạnh phúc rất là lớn. Có một trái tim hoạt động bình thường cũng là một điều kiện hạnh phúc rất là lớn. Có những người có bệnh tim và có thể bị nghẽn tim bất cứ lúc nào, và cái ước ao sâu sắc nhất của họ là có một trái tim bình thường như là trái tim của tất cả những người khác. Ấy vậy mà chúng ta, người nào cũng có một trái tim bình thường mà chúng ta không hạnh phúc với cái điều kiện đó. Thì chúng ta dẫm lên trên những cái điều kiện hạnh phúc đó để chúng ta đi. Người bạn hôn phối của chúng ta đang mạnh khỏe, đang có mặt trong gia đình, đó là một điều kiện hạnh phúc. Những đứa con ta mạnh khỏe, đang được đi học, đang có những điều kiện để học thành công, đó là những cái hạnh phúc rất là lớn, những cái điều kiện hạnh phúc rất là lớn. Và vì vậy cho nên nếu mà quý vị làm cái bài tập đó cho đàng hoàng thì quý vị sẽ khám phá ra rằng là 2 trang giấy trắng không có đủ để viết xuống những điều kiện hạnh phúc mà quý vị đang có. Người Pháp họ có một cái bài hát
với cái nhan đề là anh đợi gì nữa mà không có hạnh phúc đi. Qu'est-ce qu'on attend pour être heureux? Qu'est-ce qu'on attend pour être heureux? Anh đợi cái gì nữa mong hạnh phúc liền đi. Tại vì tôi thấy rằng những điều kiện hạnh phúc của anh nó quá dư dả để anh có hạnh phúc. Thì giáo lý của Đức Thế Tôn là nói rằng này quý vị hãy đem cái tâm trở lại với cái thân để thiết lập thân tâm trong giây phút hiện tại, thì quý vị có thể tiếp xúc được với những mầu nhiệm của sự sống, và quý vị có thể thấy được rằng những điều kiện hạnh phúc mà quý vị đang có nó dư dả để cho quý vị có hạnh phúc liền. Và chính cái giáo lý đó, cái sự thực tập đó, nó là câu trả lời cho thế giới của sự bận rộn, thế giới của sự bon chen ngày hôm nay. Chúng ta tin vào khoa học kỹ thuật, chúng ta tin vào con đường công nghiệp hóa, hiện đại hóa, và chúng ta nghĩ rằng con đường đó nó đưa tới hạnh phúc. Nhưng mà chúng ta biết rằng cái quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, sử dụng khoa học kỹ thuật, nó cũng làm phát sinh ra những cái tệ đoan xã hội mà chúng ta bắt đầu thấy rất là rõ. Tội phạm, bạo động, tà dâm, ma túy, tham nhũng. Và tại vì chúng ta có một cái niềm mê tín, chúng ta nghĩ rằng hạnh phúc chỉ có thể có được khi mà chúng ta thành công ở phương diện khoa học, kỹ thuật, công nghiệp hóa, giàu có, uy quyền, danh vọng. Trong khi đó, hạnh phúc có thể đạt tới được ngay bây giờ và ở đây nếu chúng ta có khả năng an trú trong giây phút hiện tại và nhận diện những cái điều kiện hạnh phúc trong giây phút hiện tại. Quý vị hỏi, tại sao trong những năm ở tại Âu Châu và Mỹ Châu chúng tôi đã thành công như vậy? Chúng tôi đã thiết lập hàng ngàn cái đoàn thể tu học theo cái phương pháp chánh niệm này ở khắp các tỉnh, ở khắp các nước Âu Châu và Mỹ Châu. Và chúng tôi chỉ chia sẻ cho họ cái sự thực tập này thôi. Này quý vị đừng có đi tìm hạnh phúc vào tương lai, ở tương lai. Quý vị hãy trở về giây phút hiện tại đi. Quý vị hãy nhận diện những cái điều kiện hạnh phúc mà quý vị hiện đang có. Và quý vị có thể thực tập đem cái sự an bình, đem cái sự vững chãi lại trong thân và trong tâm. Quý vị có thể sử dụng ái ngữ, sử dụng phương pháp lắng nghe để có thể thiết lập lại được cái truyền thông giữa quý vị với những người thân của quý vị trong gia đình. Tại vì có những người cha không có thể nói chuyện được với con, có những người con không có thể đối thoại được với cha, có những người chồng không nói chuyện và không nhìn mặt được người vợ. Thì những cái phương pháp của chúng tôi đề nghị là để cha có thể nói chuyện lại được với con, chồng có thể nói chuyện lại được với vợ, để cho mọi người khám phá ra được sở dĩ họ không có hạnh phúc là tại vì họ thiếu tiền, hoặc là thiếu danh vọng hay là quyền uy, mà tại vì họ không có nhận thức được rằng họ có rất nhiều những điều kiện của hạnh phúc mà họ đang đạp lên trên những điều kiện đó để mà đi. Thì cái sự chia sẻ của chúng tôi nó không có tính cách lý thuyết. Tại vì ở đạo tràng Mái Thôn, nơi mà chúng tôi cư trú và thực tập ở Pháp, cũng như những cái trung tâm của chúng tôi thiết lập ở Hoa Kỳ, thì trước hết là chúng tôi thực tập với tư cách một chúng thường trú, một đoàn thể thường trú, có các thầy, các sư cô, các vị cư sĩ sống chung với nhau hàng trăm người, và mỗi người có thể từ một cái quốc gia khác nhau, từ một nền văn hóa khác nhau tới. Nhưng mà với cái phương pháp thực tập này thì tất cả đều có thể sống chung một cách an lạc, hòa thuận và hạnh phúc. Và khi mà chúng tôi đã có thể sống chung như một cái gia đình có hạnh phúc, có hòa thuận,
thì chúng tôi có thể mở ra những cái khóa thực tập cho những người tới với chúng tôi. Ở đạo tràng Mai Thôn mỗi năm có bao nhiêu là ngàn người tới để thực tập. Và mỗi mùa hè chúng tôi đếm 40 thiền sinh được đại diện tới trên 40 nước. Và ngoài những cái khóa tu mà chúng tôi tổ chức ở tại đạo tràng Mai Thôn, chúng tôi còn tổ chức ở các nước Âu Châu và Mỹ Châu nữa. Và mỗi ngày thì những người tới với chúng tôi đều thực tập thở, thực tập đi, thực tập ngồi, thực tập uống trà, thực tập ăn cơm, để nắm được cái phương pháp sống an lạc, vững chãi, thảnh thơi, sâu sắc trong giây phút hiện tại. Và khi họ đã làm được cái chuyện đó rồi thì chúng tôi có thể giúp cho họ sử dụng những cái phương pháp ái ngữ và lắng nghe để họ có thể tái lập lại được truyền thông với cha, với mẹ, với người bạn hôn phối, với con. Và vì vậy cho nên giúp cho họ phục hồi được cái hạnh phúc bản thân và cái hạnh phúc gia đình. Và đó là vấn đề thực tập chứ không phải là vấn đề lý thuyết.